Ngày 30 tháng 6 năm 1946, một vụ án gây chấn động trên toàn nước Ý đã đi đến hồi kết. Tại phiên tòa xét xử, tội phạm Leonarda Cianciulli bị tuyên án 30 năm tù giam cho những tội ác kinh hoàng mà bà ta đã gây ra. Người phụ nữ này không chỉ tước đi sinh mạng của 3 nạn nhân vô tội mà còn biến họ thành xà phòng và bánh trà. Không ai có thể tin nổi, Leonarda đã thản nhiên hòa tan cơ thể nạn nhân trong dung dịch súc ăn da để chế tạo xà phòng, rồi dùng huyết tương của họ làm nguyên liệu cho những chiếc bánh ngọt mà bà ta mang mời hàng xóm thưởng thức. Điều gì đã đẩy người phụ nữ này đến những hành động ghê rợn như vậy? Và tại sao bà ta lại tin rằng những tội ác này có thể cứu con trai mình khỏi lưỡi hái của tử thần? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Leonarda Cianciulli sinh ngày 18 tháng 4 năm 1894 tại Montella, một thị trấn nhỏ thuộc tỉnh Avellino, nước Ý. Theo lời kể của người dân địa phương, mẹ của Leonarda là bà Emilia đã bị cha mẹ ép buộc phải lấy ông Salvatore Di Nofae làm chồng, người mà bà gặp trong một chuyến xe ngựa trở về từ trường nữ tu. Người đàn ông này đã bắt cóc và ép buộc cô gái trẻ quan hệ không đồng thuận, sau đó sinh ra Leonarda. Chính vì thế, ngay từ khi chào đời, bà ta đã phải chịu đựng sự ghẻ lạnh và tàn nhẫn từ chính người mẹ của mình. Tuy nhiên, thông tin này chưa được kiểm chứng. Năm 1914, người phụ nữ bất hạnh này đã gặp Raffaele Fanzari, một nhân viên bưu điện đã đem tới cho bà một hy vọng về cuộc sống mới. Năm 1917, hai người kết hôn bất chấp sự phản đối dữ dội từ cha mẹ, bởi vì bà Emilia có ý định gả con gái cho một người anh họ. Thậm chí, Leonarda còn bị chính mẹ ruột của mình nguyền rủa sẽ gặp bất hạnh đến cuối đời. Cuối cùng, để có một khởi đầu cho gia đình mới, Leonarda cùng chồng chuyển đến sống ở Lauria Volta in Pinia. Nhưng chỉ vài năm sau, Raffaele đã trở thành một kẻ nghiện rượu. Ông ta không thể sống mà không có rượu, đến mức khiến cả gia đình rơi vào cảnh túng quẫn. Và Leonarda thậm chí phải ngồi tù vì tội lừa đảo để kiếm tiền mua rượu cho chồng. Năm 1930, một trận động đất mạnh 6,7 độ Richter khiến ngôi nhà của bà ta bị san phẳng và cả gia đình buộc phải chuyển về Correggio. Tuổi thơ bất hạnh mà Leonarda đã phải trải qua khiến người phụ nữ này nảy sinh tâm lý bảo vệ con cái một cách cực đoan. Leonarda có một ám ảnh kỳ lạ với việc làm mẹ. Có lẽ những tổn thương từ thời thơ ấu đã khắc sâu vào trong bà ta nỗi khao khát mãnh liệt được bảo vệ những đứa con của mình. Nhưng dường như lời nguyền của người mẹ ruột đã bám lấy cuộc đời của bà ta như một bóng ma không thể xua đuổi. Leonarda đã trải qua 17 lần mang thai, nhưng 13 lần đầu là những chuỗi ngày đầy đau đớn. 3 lần sảy thai và 10 đứa trẻ sơ sinh qua đời ngay khi còn nằm trong nôi. Những mất mát liên tiếp ấy không chỉ để lại trong lòng Leonarda một nỗi đau không gì bù đắp được, mà còn trở thành lý do đẩy bà ta vào con đường tội ác ghê rợn. Sau những mất mát, chỉ có 4 đứa con sống sót. Đối với Leonarda, chúng là tất cả. Người phụ nữ này đã bao bọc chúng một cách thái quá, như thể mỗi ngày đều lo sợ lời nguyền của mẹ mình sẽ cướp đi sự sống của các con. Trong lúc tuyệt vọng, Leonarda đã tìm đến một nhà tiên tri để hỏi về tương lai. Nhà tiên tri này nói rằng cuộc đời của bà ta chỉ có 2 lựa chọn, hoặc là ngồi tù, hoặc là sống trong bệnh viện tâm thần. Leonarda kể rằng mỗi đêm bà đều mơ thấy những chiếc quan tài nhỏ màu trắng, từng cái một bị đất cát nuốt chửng. Những cơn ác mộng không hồi kết đã khiến bà ta dần dấn sâu vào việc nghiên cứu về thuật xem chỉ tay, thiên văn học, bùa chú, lời nguyền và tâm linh, với hy vọng có thể chống lại số phận nghiệt ngã. Sau khi kết hôn được một thời gian, cuộc sống của gia đình càng trở nên khốn đốn. Người chồng Raffaele ngày càng chìm trong rượu chè để tìm kiếm niềm vui. Cãi vã đã trở thành câu chuyện hàng ngày. Tình yêu đã đi đến hồi kết, không còn gì để giữ vững hạnh phúc gia đình. Cả hai cuối cùng quyết định ly hôn. Khi thủ tục ly hôn hoàn tất, Leonarda chuyển đến sống tại tầng 3 của một tòa nhà trên đại lộ Vicover cùng 4 người con để bắt đầu cuộc sống mới. Leonarda bắt đầu thay đổi cuộc đời mình. Bà ta mở một cửa hàng nhỏ, buôn bán quần áo cũ, xà phòng và thậm chí còn xem bói bài.
một kỹ năng mà bà ta học được từ niềm đam mê huyền bí và ma thuật đen từ thuở nhỏ. Tính cách niềm nở, sẵn lòng giúp đỡ người khác, cùng khả năng bói toán có vẻ chính xác trong những năm đầu hành nghề đã khiến Leonarda nhận được sự tôn trọng và yêu mến từ cư dân trong vùng. Có vẻ như lần đầu tiên trong đời may mắn đã mỉm cười với bà ta. Nhưng ít ai ngờ rằng đằng sau sự thân thiện ấy, một bóng tối khủng khiếp đang dần bao trùm. Trong mắt người dân xung quanh, người mẹ đơn thân Leonarda cùng 4 đứa con có cuộc sống yên bình. Dù đã ly hôn với chồng, người phụ nữ này chưa bao giờ cấm ông gặp gỡ các con. Hơn thế nữa, bà ta rất thích mời các bà hàng xóm đến uống trà và ăn tráng miệng. Cô con gái út duy nhất đang theo học tại trường mẫu giáo của các nữ tu. 2 cậu con trai thứ 2 và thứ 3, một người là lính nghĩa vụ, người còn lại đang học ngành thể dục thể thao. Nhưng tất cả sự chú ý của Leonarda đều đổ dồn vào người con trai cả, Giuseppe, người mà bà ta yêu thương nhất. Dù đang theo học ngành văn học tại Đại học Milan, Giuseppe đứng trước nguy cơ bị triệu hồi ra mặt trận bất kỳ lúc nào. Chỉ cần nghĩ đến khả năng đứa con trai yêu quý phải đối mặt với chiến tranh khốc liệt, Leonarda đã rơi vào tuyệt vọng. Bà ta bị ám ảnh bởi viễn cảnh mất đi đứa con mà mình đã bảo vệ bằng mọi giá suốt những năm qua. Trong cơn khủng hoảng, Leonarda nhớ lại một nữ phù thủy từng giúp bà ta trước đây với các nghi thức ma thuật, tin rằng phép thuật là lối thoát duy nhất. Leonarda đưa ra một quyết định đáng sợ. Bà ta sẽ thực hiện một nghi lễ dùng con người làm vật hiến tế để đổi lấy sự an toàn cho con trai mình. Theo lời khai của Leonarda trong phiên tòa sau đó, bà ta kể rằng mẹ mình đã hiện ra trong một giấc mơ, đề nghị bà ta thực hiện cuộc trao đổi kinh hoàng này. Leonarda bị đẩy vào cơn mê tín cực đoan, tin rằng việc này sẽ cứu mạng Giuseppe. Không hề do dự, bà ta bắt đầu lên kế hoạch để thực hiện nghi lễ. Để bắt đầu cho kế hoạch đen tối của mình, Leonarda đã sử dụng những lá bài tarot, một công cụ hoàn hảo để thu hút sự chú ý của các nạn nhân tiềm năng. Bà ta nhận ra rằng không cần phải tìm kiếm xa xôi, bởi 3 người bạn thân thiết, những người thường xuyên ghé qua nhà chơi, đã trở thành mục tiêu hoàn hảo. Những nạn nhân của Leonardo bao gồm Francisca Clementina Soavi, một phụ nữ độc thân làm nghề trông trẻ trong khu vực; Virginia Casibo, một cựu ca sĩ opera từng đạt được chút danh tiếng trong sự nghiệp lưu diễn khắp thế giới; và Imelda Faustina Setti, một phụ nữ nông dân ít học, ngoan ngoãn nhưng dễ nổi nóng. Cả ba thường xuyên tụ họp tại nhà Leonarda, cùng trò chuyện suốt những buổi tối dài mà không hề mảy may nghi ngờ rằng mình đang bước vào một kế hoạch tàn nhẫn đã được tính toán kỹ lưỡng đến từng chi tiết. Nỗi sợ mất đi đứa con trai yêu quý đã thôi thúc Leonarda hành động ngay lập tức. Trong tâm trí méo mó của bà ta, những nghi lễ ma thuật và sự hy sinh này là cách duy nhất để bảo vệ Giuseppe khỏi bàn tay tử thần. Bà ta tin rằng những điều này dù ghê tởm đến đâu cũng là sự đánh đổi cần thiết cho tình mẫu tử thiêng liêng của mình. 3 người bạn, những người luôn tin tưởng và tìm kiếm lời khuyên từ Leonarda, không hề biết rằng sự tin tưởng ấy chính là khởi đầu cho những bi kịch kinh hoàng. Đằng sau vẻ ngoài thân thiện của người bạn thân thiết, một âm mưu thâm độc đang chờ đợi để biến họ thành những lễ vật cho nghi lễ đầy ám ảnh của Leonarda. Nạn nhân đầu tiên rơi vào tay của Leonarda là Imelda Faustina Setti, một phụ nữ độc thân, cô độc và mù chữ, đã bước sang tuổi 70. Những lá bài tarot mà Leonarda bày ra đã tuyên đoán rằng Imelda sẽ gặp được tình yêu của đời mình. Thậm chí, mụ phù thủy độc ác này còn yêu cầu nạn nhân giữ kín câu chuyện về tương lai, càng khiến Imelda thêm tin tưởng vào lời hứa hẹn đầy hấp dẫn. Ngày 17 tháng 12 năm 1939, Imelda chuẩn bị kỹ lưỡng cho cuộc hẹn mà bà tin rằng sẽ thay đổi cuộc đời mình. Nạn nhân làm tóc cầu kỳ, trang điểm cẩn thận và xịt nước hoa khắp người. Trong niềm vui sướng, bà ta đã tiết lộ với một số người quen rằng mình sắp kết hôn và sẽ chuyển đến một thành phố ở miền nam nước Ý để bắt đầu cuộc sống mới. Lần cuối cùng người dân Correggio nhìn thấy Imelda là khi bà bước vào nhà Leonarda. Sau đó, không ai có thể liên lạc được với người phụ nữ bất hạnh này. Nhưng sự biến mất của bà không hề gây nghi ngờ, bởi mọi người đều tin rằng bà đã rời đi để gặp người đàn ông trong mộng ở thị trấn Pula. Thực tế, tất cả chỉ là một màn kịch hoàn hảo do người mẹ đơn thân cuồng tín tạo ra. Để tránh bị nghi ngờ,
Leonarda còn cẩn thận gợi ý Emelinda viết sẵn những lá thư gửi bạn bè để Leonarda có thể thay bà gửi đi sau khi rời khỏi Correggio. Emelinda không hề hay biết rằng ngay từ giây phút bước chân vào nhà Leonarda, số phận của bà đã bị định đoạt. Khi Emelinda đến thăm bạn lần cuối, Leonarda chào đón nạn nhân bằng một ly rượu vang, nhưng bên trong đã pha sẵn một lượng lớn thuốc ngủ. Sau đó, bà ta cầm lấy một chiếc rìu và lạnh lùng tiễn đưa người bạn cũ. Để thực hiện nghi lễ của mình, Leonarda kéo nạn nhân vào góc khuất, phân nhỏ thành 9 phần, đồng thời thu thập huyết tương trong một chiếc chậu lớn. Đây chính là khởi đầu cho chuỗi tội ác rùng rợn và vô nhân tính mà Leonarda tin rằng sẽ cứu con trai mình khỏi chiến trường khốc liệt. Sau khi xử lý, bà ta đưa những phần còn lại vào 2 chiếc thùng lớn đã chuẩn bị từ trước, đổ lên đó dung dịch nước sôi pha với 7 kg natri hydroxit, nguyên liệu dùng để làm xà phòng. Người phụ nữ độc ác kiên nhẫn khuấy hỗn hợp để thùng lớn sôi sùng sục cho đến khi chỉ còn lại một thứ bột nhão đặc chuyển màu đen. Sau khi hoàn tất, Leonarda đổ hỗn hợp vào các xô để nguội và đợi chúng đông lại. Nhìn những mảng xà phòng vừa tạo ra, Leonarda thản nhiên tự nhủ, chờ thì đủ dùng cho nửa năm rồi. Phần chất lỏng màu đỏ của nạn nhân bà để đông lại rồi sấy khô trong lò nướng. Sau đó, Leonarda trộn thành phẩm với bột mì, đường, sô-cô-la, sữa và trứng, tạo thành những chiếc bánh quy giòn tan mà bà ta sẽ thản nhiên chia cho những vị khách ghé thăm, thậm chí mời các con mình ăn cùng. Cuộc sống ở Correggio vẫn tiếp diễn như bình thường, nhưng 9 tháng sau, vào ngày 5 tháng 9 năm 1940, Leonarda quyết định tiếp tục kế hoạch đen tối của mình. Lần này, nạn nhân mà bà ta chọn là Francesca Clementina Soavi, một giáo viên mẫu giáo hiền lành và dễ tin người. Leonarda vẽ nên một viễn cảnh tươi sáng, tiên đoán rằng Francesca sẽ sớm rời khỏi Correggio để đảm nhiệm vị trí giám đốc một trường nội trú ở Piacenza. Bà ta bịa ra câu chuyện rằng một người bạn thân của mình, giám đốc ngôi trường đó, đang cần một người thay thế và Francesca là lựa chọn hoàn hảo. Giống như lần trước, Leonardo khéo léo khuyên Francesca không tiết lộ tin vui này để tránh xui xẻo. Bà ta tiếp tục gợi ý người bạn viết những bưu thiếp gửi người thân, thông báo rằng mình sắp đi xa vì đã nhận được một công việc quan trọng ở Piacenza. Để hoàn thiện kế hoạch, Leonarda đề nghị được làm người quản lý tài sản của Francesca, chịu trách nhiệm bán những đồ dùng cần thiết trong thời gian bà đi xa. Tất cả đều diễn ra đúng như Leonarda sắp đặt. Francesca đến nhà Leonarda để chào tạm biệt và mụ phù thủy vẫn tiếp đón nạn nhân bằng một ly rượu có pha thuốc ngủ. Sau khi Francesca mất đi ý thức, ác quỷ đã tiễn đưa Francesca theo cách tương tự như nạn nhân đầu tiên. Người phụ nữ xấu số đã trở thành xà phòng và bánh quy, những thứ Leonarda vẫn thản nhiên đem bán hoặc mời người khác ăn. Sự biến mất của Francesca không gây nghi ngờ, người dân Correggio đều nghĩ rằng bà đã nhanh chóng lên đường để đảm nhận công việc mới, không kịp nói lời chào tạm biệt. Và việc Leonarda quản lý tài sản của bà được cho là chuyện bình thường vì hai người đã quen biết nhau từ trước. 2 tháng sau, ngày 30 tháng 11 năm 1940, Leonarda tin rằng các nghi lễ hiến tế đang phát huy hiệu quả. Vì thế, bà ta tiếp tục kế hoạch tàn ác của mình lần thứ 3. Lần này, bà ta nhắm đến Virginia Casibo, một cựu ca sĩ soprano 59 tuổi, từng có danh tiếng trong giới nghệ thuật. Sau khi học hát tại nhạc viện Milan, Virginia ra mắt ấn tượng với vai diễn trong vở Carmen của Bizet tại Teatro Metropolitan Reggio Emilia vào tháng 7 năm 1904. Bà từng được ca ngợi khi thể hiện các vai diễn trong những vở opera nổi tiếng của Verdi, Puccini và Mozart. Sự nghiệp của Virginia thậm chí vượt ra khỏi biên giới nước Ý với các buổi biểu diễn tại Lebanon và Ai Cập. Hợp tác với các nhạc trưởng danh tiếng như Emilio Giustiglio. Nhưng thời gian trôi qua, hào quang sân khấu dần phai nhạt, nhường chỗ cho lớp trẻ. Ở tuổi 59, Virginia chỉ còn là một người phụ nữ sống lặng lẽ, luôn hoài niệm về những năm tháng đỉnh cao. Chính điều này đã khiến bà trở thành mục tiêu hoàn hảo cho Leonarda. Bà ta mời Virginia đến nhà với lời đề nghị đầy hấp dẫn, làm thư ký cho một người quản lý nhà hát bí ẩn tại Florence. Thậm chí còn khéo léo gợi ý về một tương lai đầy lãng mạn. Virginia sắp được cầu hôn. Cũng như những nạn nhân trước,
Leonarda khuyên Virginia không nên tiết lộ điều này với bất kỳ ai để tránh nói trước bước không qua. Nhưng lần này, Virginia không hoàn toàn giữ lời. Vào sáng ngày 30 tháng 11 năm 1940, bà ta tâm sự với một người bạn khác về kế hoạch của mình. Buổi trưa định mệnh đó, Leonarda mở cửa chào đón con mồi vào nhà. Không ai ngờ rằng ngay lúc đó, con dâu Albertina Fanti đã nhìn thấy mẹ chồng mình bước vào căn nhà đó, nhưng không hề trở ra. Trong địa bàn của mình, người phụ nữ tàn ác đã thực hiện kế hoạch một cách thành thạo hơn vì đã có kinh nghiệm từ 2 lần trước đó. Lần này, bước cuối cùng, Leonarda còn đổ thêm một chai nước hoa vào hỗn hợp xà phòng, tạo ra mùi thơm quyến rũ cùng kết cấu hoàn hảo. Sau đó, bà ta tiếp tục làm những chiếc bánh quy giòn tan nức tiếng của mình. Chúng thơm ngon đến mức những ai từng nếm thử đều khen ngợi rằng đó là một kiệt tác. Trong hồi ký của mình, bà ta viết: khi nó tan ra, tôi thêm vào một chai nước hoa và sau một thời gian đun sôi lâu, những thanh xà phòng dạng kem nổi lên. Tôi đã tặng chúng như một món quà cho hàng xóm và người quen. Ngay cả món tráng miệng cũng ngon hơn. Người phụ nữ đó thực sự rất ngọt ngào. Leonarda thậm chí tự hào rằng sản phẩm lần này vượt xa 2 lần trước, từ những thanh xà phòng cao cấp đến món bánh đầy vị ngọt ngào mà bà ta chia sẻ với những người xung quanh. Nhưng Leonarda không biết rằng tội ác của mình đang dần bị phơi bày. Con dâu của nạn nhân đã trình báo mẹ chồng mất tích, và lần cuối cô nhìn thấy bà là tại nhà của Leonarda Cianciulli. Cảnh sát Correggio ngay lập tức điều tra và phát hiện một sự thật kinh hoàng. Không chỉ Virginia mà 2 người bạn khác của Leonarda cũng đã biến mất một cách bí ẩn. Những cuộc tìm kiếm tiếp theo đã phơi bày một sự thật khiến cả khu vực chìm trong sợ hãi. Tội ác của Leonarda không chỉ nhẫn tâm mà còn vượt ngoài sức tưởng tượng. Hầu hết người dân xung quanh đều đã vô tình ăn bánh quy hoặc sử dụng xà phòng được tạo ra từ các nạn nhân. Khi khám xét nhà của Leonarda, cảnh sát phát hiện trang sức và nhiều vật dụng cá nhân của 3 nạn nhân được giấu dưới lớp gạch trong nhà. Ngoài ra, họ còn tìm thấy răng giả của 3 người phụ nữ. Trong căn phòng nhỏ, cảnh sát thu giữ 3 chiếc rìu, vài con dao và đặc biệt là chiếc nồi lớn mà mụ phù thủy đã sử dụng để xử lý các nạn nhân và biến họ thành xà phòng. Những công cụ và vật dụng kinh hoàng này hiện được trưng bày tại một bảo tàng tội phạm học. Khi bị bắt, Leonarda Cianciulli nhanh chóng thú nhận tất cả tội ác của mình mà không hề tỏ ra hối hận. Bà ta thản nhiên kể lại từng chi tiết rùng rợn về cách lên kế hoạch và thực hiện các vụ án, khiến những ai nghe xong đều không khỏi bàng hoàng và rùng mình. Ngày 20 tháng 7 năm 1946, Leonarda bị kết tội với 3 cáo buộc chính: gây án mạng cho 3 nạn nhân, chiếm đoạt tài sản của họ và xúc phạm đến danh dự của những người đã khuất. Tòa án đã đưa ra án phạt cho Leonarda phải chịu 3 năm điều trị bắt buộc tại trại tâm thần và 30 năm tù giam. Tuy nhiên, bản án ban đầu được điều chỉnh xuống còn 24 năm do tòa xác định nghi phạm có dấu hiệu rối loạn tâm thần. Sau đó, tòa án lại tăng lên thành 30 năm vì mức độ ghê rợn của các hành vi phạm tội. Luật pháp thời đó thậm chí không công nhận sự tính toán trước của hung thủ phù hợp với tình trạng bất ổn tâm lý được chẩn đoán. Dẫu vậy, thực tế là người phụ nữ tàn ác này đã không bao giờ có cơ hội rời khỏi bệnh viện tâm thần. Vào ngày 15 tháng 10 năm 1970, Leonarda qua đời tại bệnh viện tâm thần Bozzoli ở tuổi 76 vì đột quỵ não. Cuộc đời đầy tội lỗi của bà ta kết thúc trong cô đơn và lặng lẽ. Leonarda được chôn cất tại nghĩa trang Bozzoli trong một ngôi mộ dành cho người nghèo. Tuy nhiên, đến cuối thời gian an táng, vào năm 1975, không có đứa con nào của bà ta đến nhận hài cốt của mẹ. Vì thế, nữ ác quỷ bị đưa vào một hòm chôn tập thể trong nghĩa trang thành phố và mãi mãi bị lãng quên. Bạn nghĩ gì về câu chuyện này? Phải chăng tội ác của Leonarda bắt nguồn từ vết thương thời thơ ấu, lời nguyền của người mẹ đã ám ảnh bà cả đời? Hay đây chỉ là sự biện minh cho những hành động tàn bạo mà nữ ác quỷ này cố gắng bao che trong cái vỏ bọc của tình mẫu tử? Người phụ nữ này từng tuyên bố rằng tất cả những gì mình làm chỉ là để bảo vệ con trai. Nhưng điều gì đã thực sự xảy ra với người con của bà ta sau khi vụ án được phơi bày? Chẳng đứa con nào đến gặp trong suốt những quãng thời gian bà ta bị giam cầm. Ngay cả khi Leonarda qua đời, những đứa con từng được người phụ nữ này coi là tất cả lại không hề đến nhận hài cốt của mẹ mình. Có phải Leonarda đã hy sinh mọi thứ vì gia đình? Hay bà ta chỉ là một người mẹ ích kỷ, dùng tình yêu làm cái cớ để thỏa mãn sự ám ảnh của bản thân?
Liệu đây có phải là cái giá phải trả cho những lựa chọn sai lầm và tội ác man rợ? Hãy để lại một ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.